Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Và hôm nay chúng ta sẽ quay trở lại với Noob Review. Hôm nay chúng ta sẽ ăn thử mì ăn liền nha các bạn. Ở đây mình có cái này là cái gì đây? Bánh siêu cua. Hôm nay mình sẽ ăn thử một cái sản phẩm mì của Việt Nam đi. Hôm nay chúng ta sẽ ăn thử phở đi các bạn. Trước mình có ăn thử phở hơn đi rồi. Hôm nay chúng ta sẽ ăn thử một đây. Ăn cái này đi. Đây, hôm nay chúng ta sẽ ăn cái mì bò hầm này nhá. Rồi, ngày hôm nay chúng ta sẽ ăn thử cái gói mì bò hầm của Otogi này. Gói này thì có size là 120g. Mình cầm của nó thì khá là chắc tay. Rất tiếc là mình không còn giữ được cái bill nữa thì không biết giá gói này là bao nhiêu. Chắc nó phải rơi vào tầm khoảng là 20.000 gói này, khá là dày nhỉ. Cái này thì xem nào, Otogi nhưng mà chữ lại ở Việt Nam nha em. Xem nào. Cái này thì xem nào, cách nấu này. Cho 500 lít phần đun sôi, nước sôi cho súp vào. Rồi, nấu trong vòng 4 phút. Thì ăn có thể thêm một chút rong biển. Rồi, như vậy thì cái mì này sẽ là mì nước các bạn. Cái này thì sản xuất ở Bắc Ninh. Ồ. Nếu mà sản xuất ở Bắc Ninh thì cái này chắc là rẻ thôi, không đến 20.000 đâu. Mình nghĩ gói này chắc chỉ có 11-12.000 thôi. Thành phần của nó này có khá nhiều thứ luôn. Ui ôi, 1 lít các ấy luôn. Thôi tí nữa mình ăn mình sẽ test xem là nó sẽ có những cái vị gì. Bên ngoài thì các bạn thì thấy rằng không biết nó có cay không ạ. Mì bò hầm chẳng biết nó có cay hay không cơ. Mì kiểu Hàn Quốc nha các bạn. Hạn sử dụng này 12 tháng 3. Như vậy hạn sử dụng cái này là khoảng 8 tháng. Bây giờ mình sẽ cắt ra xem bên trong như nào nhá. Rồi mình sẽ bên trong gói mì bò hầm như nào. Cầm bên ngoài thì nó khá là to và dày luôn. Gói này ăn chắc sẽ no đấy. Khá là to nhỉ. Cẩn thận cắt nhưng mà có gia vị là bùng bét hết luôn đấy. Rồi xem nào. Như vậy là chúng ta sẽ có là bên trong một cái bát mì khá là chắc tay luôn. Vuông. Ồ, size mì rất là to luôn anh ạ. Và bên trong điều đặc biệt là nó chỉ có duy nhất một gói sốt này thôi, súp kết hợp cả gia vị. Như vậy là không có hành khô gì cả. Khá là đơn giản. Chỉ duy nhất một gói súp, một sợi bát mì. Rồi, bây giờ mình sẽ trần thử cái này ăn xem như thế nào nhá. Rồi, mình sẽ cho nước vào. Rồi, và trong thời gian chờ nước sôi thì mình sẽ cho trước gói sốt của nó. Sốt nó có gì. Cái này cũng không có ghi thành phần là gì. Trông nó giống kiểu gói tương đen của Hàn Quốc ấy. Cái này chắc cay đi. Như vậy không phải là sốt thịt các bạn. Sôi rồi anh em ạ. Người sôi thì nó lại ra màu đen. Nước lại ra màu đen. Chúng ta thả mì vào nha. Cái bát mì khá là to luôn. Khoảng là hơn 2 phút mà cái sợi mì của nó vẫn rất là cứng luôn anh em ạ. Mình chưa thấy nó nở ra luôn ấy. Nên cái mì nó sẽ nấu hơi lâu nhá. Để khoảng 4 phút ấy. 2 phút sợi nó vẫn còn dai chắc là chặt này. Mùi thì khá là thơm. Có mùi như mùi canh nấm. Rồi khoảng 4 phút rồi. Sẽ bắc ra nha. Rồi. Rồi đây chính là trên tay bát mì bò hầm Otogi. Mình thấy đây ghi là sợi mì mềm và dai. Đúng thật là nó dai thật mà mềm thì chưa biết, chưa ăn thử thế nào. Nhưng mà có một điều hơi bất ngờ là khi mình chế biến cái này thì nó không ra cái nước màu đỏ au như này, mà anh em thấy đây nó ra nước màu hơi vàng. Chúng ta thấy là cái nước này nó hơi vàng và
nó cũng lên khá nhiều mỡ, mặc dù cái này nó không đi kèm với gói, nó chỉ có duy nhất một gói gia vị bột thôi, nhưng mình thấy nó lên khá nhiều cái váng mỡ này. Đó. Ok, thử xem là cái nước dùng như thế nào. Dùng mình thấy nó khá là mỡ luôn. Mùi thì giống mùi snack bò ấy, nhưng mà nó hơi cay cay một chút, nhưng mà khá là đậm. Ăn nó khá là cay các bạn, khá là hăng ấy. Rồi chúng ta thử sang sợi mì xem nào. Đây sợi mì này. Nước nó có hơi màu hồng hồng nhá. Thử sợi mì xem có đúng là mềm, dài rất là dài, để nấu đúng 4 phút mà nó dai nhách à. Bây giờ sẽ thử sợi mì. Nó hơi bở. Mình nấu khoảng 4 phút thì sợi mì nó sẽ đúng là hơi dặn. Đúng như quảng cáo là sợi mì dai và nó hơi bở chứ không phải là mềm. Mình cắn vào sợi mì thì nó có kiểu bở bở, mà thực chất thì các sợi mì nó vẫn dính vào nhau khá là dài luôn. Đó, ăn cũng lạ. Được cái nước dùng nó ngon lắm ạ, đậm. Và cái size của nó này nó cũng khá là to, ăn cũng khá là nhiều. Một bát này thì mình nghĩ rằng các bạn ăn cũng sẽ đủ no, không đói đâu. Cái bát mì có cảm giác như cầm nó chắc tay rồi. Nhưng mà cái mì này nó sẽ hợp ăn với trời lạnh. Cái nước dùng này, anh em có thể thấy rằng bạn nào thích ăn kiểu kiêng mỡ thì cái này, mì này hơi nhiều mỡ nha. Và nước dùng ngon, ăn đậm đà. Cái này thì nếu các bạn ăn theo kiểu mì của Hàn Quốc thì mình có thể cho thêm một chút rong biển vào nhá. Cái này mình thấy có rong biển mà khá là ít này, nó chỉ có một tí thì thôi, đi kèm thôi. Một tí thì có là lướt qua hàng rong biển. Nó nóng, nó cay ấy. Cái này cũng cay đấy, nhưng mà nó cay dịu dịu thôi. Và cái nước của nó khá là ngon. Sợi mì thì mình thấy nó không ăn lắm với cái gia vị nước này. Mặc dù cái nước dùng thì rất là đậm, nhưng cái sợi mì của nó thì ăn nó hơi bùn bùn, với cả không thơm lắm. Sợi mì nở ra cũng khá là béo. Đó, chung ăn cũng được. Cái sợi mì nó không ăn nhập lắm cái nước dùng, ăn nó khá lệch pha nhau. Mình xem cái thành phần trong cái súp này nó có cái gì nhá. Xem nào. Có dầu cọ, tinh bột khoai tây, lúa mì, chiết xuất nấm men. Đây gói súp này. Gói súp chúng ta sẽ có muối, bột nước tương, đậu nành, lúa mì, đường, đạm thủy phân, bột bắp, ớt, gia vị, ớt, tỏi, hành tây, hành lá, gừng, bột dầu cọ. Ồ, như vậy thì nó không mình ở đấy thì mình thấy là chưa có thịt bò gì cả. Ở đây bột chiết xuất từ thịt bò, như vậy thì không phải là có súp bò như bạn. Một số loại mì nó sẽ có làm ở mì thịt ý, nó làm trực tiếp từ thịt bò cơ. Cái này chỉ là ấy thôi, bột thôi, cái ăn nó khá là đặc.
Mỗi cái điểm nhấn là nấu trong vòng 4 phút mãi mới dặn chín được. Cay quá. Nước dùng khá cay nhanh em. Ôi giời. Nói chung là ăn thì gọi là chống vã thôi. Rồi chúng ta những cái nước dùng của nó nha. Đồ dùng khá là đã luôn. Rồi như vậy ngày hôm nay chúng ta đã ăn thử món mì bò hầm của Togi. Cảm nhận của mình về cái gói mì này thì đó là cái sợi mì nó khá là dai, và cái thời gian nấu thì nếu các bạn chế biến cái này thì chúng ta sẽ để thời gian khoảng như là cái khuyến cáo của cái Otogi này, chúng ta sẽ nấu trong vòng khoảng 4 phút nhá. Và sợi mì thì nó khá là bở. Và tuy nhiên mình ăn mình thấy nó cái nước dùng thì nó khá đậm, nhưng mà khi mà cái sợi mì mình nấu lên thì nó ăn nó không được đậm đà cho lắm, nó chỉ có đặc điểm nó dai và bở thôi. Và cái nước dùng của nó thì có một điều rất đáng tiếc là cái thịt bò nó chỉ là cái phần mà từ tinh bột thịt bò thôi, cái phần bột mà tạo mùi thịt bò thôi, chứ không phải là cái thịt bò tươi mà người ta làm thành một cái gói sốt chẳng hạn. Đó là một cái nhược điểm của cái mì này. Nhưng mà với một size mì to như mình ăn thì mình thấy là nó ăn nó cũng khá là chắc bụng. Và nói chung là cái sản phẩm mì mà các bạn có thể mua về trải nghiệm thử. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe ủng kênh để chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm khác nhé.